Đấy rồi, nhưng mà vẫn còn triệu chứng chứng tỏ là vẫn còn tổn thương ở vùng khác và chúng ta đã bị bỏ sót. Ça c'est vrai dans l'épilepsie, puis c'est vrai dans d'autres pathologies neurologiques. Il faut continuer à chercher, il faut se forcer à chercher. Ông nhấn mạnh là cần phải có động lực tìm kiếm những cái tổn thương. Par exemple, les méningiomes, c'est souvent multiple. Ví dụ như là u màng não thì có thể rất là nhiều vị trí. Quand on trouve un méningiome, il faut toujours en chercher d'autres. Il y en a souvent d'autres. Khi tìm thấy một cái u màng não ở một vị trí thì phải đi tìm ở vị trí khác xem có nó không. Les métastases. Hoặc là những cái di căn. Quand on en trouve une, il y en a souvent deux. Quand on en voit trois, il y en a souvent 10. Il faut vraiment regarder. Những cái di căn mà khi ta thấy có 2 tổn thương thì phải đi tìm tổn thương thứ 3. 3 tổn thương rồi đi tìm có thể tổn thương thứ 10. Thì lúc nào cũng phải đi tìm tổn thương tối đa. Alors ça, c'est un aspect typique d'une dysplasie corticale focale. Dysplasie corticale focale. Đây là cái hình ảnh điển hình của một cái loạn sản vỏ khu trú. Il y a un hypersignal flare en forme de triangle avec une base vers le cortex et une pointe qui va vers le ventricule. Đây là một cái hình ảnh điển hình của một cái loạn sản vỏ khu trú, một cái tổn thương tăng tín hiệu trên T2, có cái vùng đáy là quay ra phía vỏ và có vùng đỉnh nhọn quay về phía trong chất trắng, phía đau thất. Ces lésions, on les voit mieux en flare que sur les autres séquences. Tổn thương này thì nhìn thấy rất rõ ở trên flare hơn là các cái xung khác. C'est des épilepsies sévères, il faut les opérer si on veut les guérir. Và cái tổn thương này thì có thể điều trị bằng cách là phẫu thuật cắt bỏ đi, và bệnh nhân có thể hồi phục. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Bệnh nhân này thì sao, chúng ta thấy tổn thương gì? Ici, il y a une dysplasie, ok. Vùng này cũng là một cái vùng loạn sản vỏ. Ici. Ở bên này thì sao? No more. Non. Ah. Đây vùng này là vùng tổn thương này. Là, c'est un peu trop blanc autour de la circonvolution. Cái vùng này là nó quá sáng, quá trắng, cái mồ hồi não chất xám ở đây. Il faut bien regarder ici. C'est assez souvent ici, les dysplasies, c'est en avant du Rolando, ou bien par ici dans la région frontale. Và cái loạn sản vỏ nó hay gặp ở cái vị trí phía trước, xung quanh của cái vùng rãnh Rolando. Đây là một cái loạn sản vỏ khu trú phía trước rãnh trung tâm bên trái. Et là, Trường hợp này. c'est difficile, mais c'est ça qu'on cherche. Ce genre de lésion qu'il faut trouver. Cái này cũng khó để tìm tổn thương. Oui, c'est ça, exactement. Là, c'est un petit peu flou, la jonction entre la substance grise et la substance blanche, là, c'est normal, là, c'est flou. Ông nói tổn thương ở cái vùng trái bên phải là vì cái phân biệt chất xám và chất trắng ở cái vùng này nó không rõ, mờ. Donc c'est encore une dysplasie corticale focale. Tương tự đây cũng là một cái loạn sản vỏ khu trú ở thì trái bên phải. Donc ça, quand on n'a pas l'habitude, quand on n'a pas la clinique, souvent on le rate. Nếu mà chúng ta không có kinh nghiệm và cũng không có dấu hiệu lâm sàng gợi ý thì chúng ta cũng dễ bỏ qua tổn thương. Et là, bệnh nhân này là chỗ chất xám thì thái dương thì chán phải. hétérotopie, où ça? Thì thái dương cái Peut-être, mais où? ông nói là có thể nhưng mà ở đâu không phải. chán phải là thái dương chán. Là, c'est un petit peu flou. Ông nói đây mới là vùng tổn thương này, vùng mờ, phân biệt giữa chất trắng và chất xám không rõ ở cái vùng này. Aussi un petit peu. Và tương tự bên này cũng thế. Oui, autre chose? Và nhìn thấy cái gì nữa?
Non, c'est du volume partiel. Và ông nói đây cũng là cái hiệu ứng thể tích. Je sais pas. Ông không biết nhưng có khả năng là hiệu ứng thể tích. Ça, c'est un cerveau normal. Ça, c'est le cerveau du malade. Vous voyez une différence? Phía dưới là hai cái não của người bình thường, còn phía trên là não của bất thường. Thế cái gì khác biệt giữa hai cái hình ảnh này không? Il y a moins de... Voilà, il y a moins de circonvolution. Ở phía trên này thì là ít cái hồi não hơn. Donc il y a des choses qu'on voit mieux en 3D qu'en 2D. Cái tổn thương này thì nhìn thấy rõ ở trên 3D hơn là 2D. Quand on a vu le 3D, c'est plus facile, mais quand on l'a pas vu, c'est difficile. Trên 3D thì nhìn thấy dễ hơn, còn trên này thì không thấy. Donc ça peut être amusant de faire des reconstructions 3D comme ça. Giảm lan tỏa của cái hồi não, vỏ não. Ouais, si vous aimez bien l'informatique, il y a des logiciels qui vous permettent de mesurer le nombre de sillons de circonvolution, la surface du cortex, tout ça. Mà chúng ta thích công nghệ thì chúng ta cũng hoàn toàn có thể đếm hoặc là tính toán được cái số lượng của các cái hồi não này. Le logiciel FreeSurfer. FreeSurfer, c'est un logiciel. Có FreeSurfer. một cái phần mềm đặc biệt nó có thể giúp chúng ta làm cái điều đó. Vous pouvez rentrer une séquence, soit 3D-T1, soit 3D Flair, et au bout de 2 heures, sur un ordinateur très puissant, il vous dit, là, il y a beaucoup de circonvolution. Sau khi chụp cái xung 3D T1 hoặc 3D Flare, sau khoảng 2 giờ tính toán thì có thể đưa ra được cái con số lượng của các cái hồi não này. Ça vous connaissez, syndrome de Sturge-Weber. Đây là cái hội chứng Sturge-Weber. C'est des patients qui ont un angiome sur la figure, qui touche le front, la paupière supérieure souvent. Đây là một cái hội chứng có liên quan đến cái u mạch ở ngoài da, ở cái vị trí một nửa mặt, liên quan đến cái thần kinh mặt, thần kinh 5. Ils ont souvent donc un espèce d'angiome, en fait c'est un épaississement de la pimère, la petite méninge au fond des sillons qui prend le contraste. Đây là cái tổn thương mạch máu mà nó có cái dày, cái màng mềm ở cái vị trí vỏ não. En général, ça prédomine dans la région postérieure pariéto-occipitale, comme ici. Thường cái tổn thương này nó hay nằm ở cái vùng phía sau, vùng thủy trầm. Il peut aussi avoir un angiome dans l'œil de la choroïde. La choroïde elle est épaissie avec le contraste. Có thể có cái u mạch ở cái vùng màng đào hay là gì? Cái màng mạch ở cái vùng mắt, đáy mắt này. Souvent il y a un gros plexus choroïde du même côté. Và kèm theo là có cái đám rối mạch mạc lớn ở cái cùng bên của tổn thương. Lui, il avait peut-être aussi un angiome osseux, ça c'est pas habituel, mais on voit que c'est pas normal la voûte. Có thể là có một cái u mạch ở vùng xương sọ ở cái vùng này. Et très souvent, donc le cortex qui s'atrophie, puis il y a des calcifications giriformes du cortex. Ở trên CT thì thường là sẽ có hình ảnh vôi hóa của các cái dãy của các cái hồi não, vỏ não ở cái vị trí tổn thương. Mais souvent, le diagnostic il est déjà fait cliniquement. C'est un enfant qui a un angiome sur la figure et qui a une épilepsie. Thường cái này thì có thể chẩn đoán dựa vào lâm sàng, đứa trẻ nó có cái u máu, u mạch ở vùng nửa mặt. Et ça, vous connaissez? Une dinette. C'est une dinette, c'est une lésion corticale, comme des petites bulles de savon. Đây là một cái tổn thương dinette, có hình ảnh bong bóng xà phòng. Alors, les dinettes, quand elles touchent la voûte, elles peuvent entraîner un amincissement de la voûte, une érosion de la voûte. L'os, il est aminci. Cái dinette ở cái vị trí này nó làm cho cái xương vỏ, ăn mòn vỏ xương ở đây, là cái xương ở đây nó mỏng đi. Ça, c'est encore une dinette. Đây cũng là một cái dinette nữa. Je vais passer
Et ça. Tổn thương này thì sao? Di căn. Métastase, je l'ai un peu. Ça. Méningio. Méningio. Ça. AVN. Voilà. Ça, c'est pour des épilepsies. Et ça. Cavernome. Cavernome. Et ça. Cavernome hémorragique. Un hématome tout rond comme ça, bien limité. En général, c'est un cavernome chez un jeune. Cavernome chảy máu. Donc là, c'est le cortex moteur. On a fait une IRM fonctionnelle. On voit que le cortex moteur est juste en face de la lésion. Làm cộng hưởng từ chức năng là thấy cái vùng này là vùng vỏ não vận động ngay phía trước của cái cavernome. Et là, Ở đây thì sao? un gliome de Belgrade, probablement. Gliome bậc thấp. Et ça. Métastasie. Multiple métastase. Ça pourrait. C'est ça. Nó là có thể là một cái di căn đa ổ, nhưng mà có thể kyste hydathique. Cystisarcose. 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 Neurocystisarcose. Đây là một tổn thương sán dây, sán lợn. Voilà, peut-être que les kystes sont un peu plus gros que d'habitude, mais c'est une cystisarcose, c'est sûr. Thường thì cái tổn thương có thể là lớn hơn cái tổn thương khác rất nhiều. Ça va? Des questions sur l'épilepsie? Mọi người có câu hỏi gì về vùng phần độ kinh hay không? Très difficile. Non, c'est pas difficile. Il faut ouvrir les yeux. Ông nói là không khó mà cần phải mở to mắt để quan sát. Il faut avoir les renseignements cliniques, ça aide beaucoup. Cái thông tin về lâm sàng rất là quan trọng, giúp ích cho chúng ta định hướng được tổn thương. Des questions? Câu hỏi gì không? Chị xem về có nghĩa là cái vai trò giữa cái MRI thông thường với MRI PET-CT trong cái PET-CT với MRI trong cái chẩn đoán động kinh thì vai trò. Est-ce qu'on peut utiliser le PET-CT scanner pour diagnostiquer l'épilepsie? Oui. Là, je suis resté dans les choses simples. Oui, on fait des PET scans quand on ne trouve pas de lésion en IRM, par exemple. Ông nói là có thể sử dụng PET scan để tìm những tổn thương mà không thấy được trên cộng hưởng từ. Donc, il y a différentes possibilités à faire des PET scans. On peut utiliser différents traceurs. On peut utiliser le glucose, le fluorodéoxyglucose, par exemple. Mình có thể sử dụng cái PET-CT để chẩn đoán động kinh. Như cái vai trò khi mà chụp